Hãy tưởng tượng, một buổi sáng xa xăm nơi vùng đất Canaan cổ đại, khi bình minh vừa rạng, làn sương mỏng vẫn còn vương trên những cánh đồng đá khô cằn. Giữa ánh sáng mờ nhạt đó, đội quân của Joshua, những người con của Israel, đang tiến bước trong im lặng. Đôi mắt không chỉ nhìn về phía kẻ thù, mà còn hướng về trời cao, nơi mà họ tin rằng Thượng Đế vẫn đang quan sát từng nhịp thở của họ. Câu chuyện xảy ra không lâu sau khi Môi-se qua đời. Joshua, người đầy tớ trung tín, được Chúa chọn làm người kế vị. Ông không phải là một nhà tiên tri vĩ đại, cũng chẳng phải là một thầy tế lễ đầy phép màu. Ông là một chiến binh, một người lính. Nhưng trong trái tim ông, bùng cháy một niềm tin thuần khiết vào lời hứa của Đức Chúa Trời rằng vùng đất này sẽ thuộc về dân Ngài. Và rồi, thử thách lớn nhất đến. Một liên minh năm vua Amozit, những thế lực mạnh mẽ nhất phương Nam, đã hợp lại để tấn công thành Gibeon, nơi vừa tuyên bố quy phục Israel. Đó không chỉ là một cuộc chiến thông thường, đó là một thông điệp, ai đứng về phía Joshua sẽ bị tiêu diệt. Kẻ thù mạnh, nhanh và quen thuộc với địa hình hiểm trở của vùng núi, người Gibeon cầu cứu. Và Joshua không do dự, dẫn quân đi suốt đêm. Một cuộc hành quân khốc liệt kéo dài hàng chục dặm xuyên núi, không ánh sáng, không nghỉ ngơi. Chỉ có nhịp chân dồn dập, tiếng áo giáp lặng lẽ và lời cầu nguyện âm thầm trong tim người thủ lĩnh. Khi bình minh ló dạng, họ bất ngờ đổ xuống kẻ thù như một cơn lốc. Những đạo quân Amozit hoảng loạn. Giữa trận chiến, thiên nhiên cũng trở thành đồng minh của Israel. Kinh Thánh chép rằng Đức Giê-hô-va khiến mưa đá từ trời rơi xuống, giết nhiều lính địch hơn cả gươm giáo của con người. Cơn bão ấy, không báo trước, không đúng mùa, như thể chính Thiên Chúa đã nghiêng mình xuống mà tham gia trận chiến. Nhưng chiến thắng chưa trọn vẹn. Kẻ thù đang tháo chạy, và Joshua biết nếu để chúng chạy thoát vào núi, sẽ có chiến tranh kéo dài, sẽ có tổn thất không đáng có, sẽ có máu đổ thêm. Ánh nắng đang nhạt dần, bóng chiều bắt đầu đổ dài trên những sườn núi phía tây. Đêm đang đến, và với nó là sự bất lực. Đêm sẽ che giấu kẻ ác, đêm sẽ nuốt lấy cơ hội chiến thắng trọn vẹn. Trong khoảnh khắc đó, giữa khói bụi chiến trường, mùi sắt rỉ của máu và mồ hôi, Joshua ngước nhìn trời, không phải như một người chỉ huy đang cân nhắc chiến thuật, mà như một đứa con đang ngước lên cha mình, và ông cất tiếng nói không phải thì thầm, không phải gào thét, mà là lời cầu nguyện, mạnh mẽ, thành kính, vang vọng giữa thiên nhiên. Hỡi mặt trời, hãy dừng lại trên Gibeon, hỡi mặt trăng, trên chúng Ajalon. Thật không thể tưởng tượng, ai dám ra lệnh cho mặt trời, ai dám bảo trăng ngừng quay, nhưng điều lạ lùng đã xảy ra. Ánh sáng không tắt, chiều tà không buông xuống. Mặt trời, như một nhân chứng vĩ đại của lịch sử, ngừng hành trình của nó trên bầu trời. Thời gian như bị bẻ cong, một ngày kéo dài hơn bất kỳ ngày nào trong ký ức của loài người. Và dưới ánh sáng ấy, Joshua và dân sự hoàn tất trận chiến. Kẻ thù bị tiêu diệt, vùng đất được giữ vững vào lịch sử. Mãi mãi ghi nhớ một trong những phép lạ vĩ đại nhất từng xảy ra. Không ai biết mặt trời đã đứng yên bao lâu, Kinh Thánh không cho ta con số. Chỉ biết rằng Chúa đã nghe lời cầu xin của một con người. Và Ngài đã đáp lời, không phải vì Joshua là người phi thường, mà vì đức tin của ông quá thuần khiết, đủ để lay động cả trời đất. Khi ấy, trời không còn là một giới hạn, thiên nhiên không còn là rào cản, thời gian không còn là dòng chảy bất biến. Mọi thứ, kể cả vũ trụ, đã phục tùng trước quyền năng của Đức Chúa Trời và niềm tin của một người con. Trong cuộc sống của chúng ta hôm nay, đôi khi ta cũng rơi vào trận chiến, những trận chiến vô hình, lặng lẽ, nơi ta cũng đang chạy đua với thời gian. Và đôi khi, ta cảm thấy quá muộn, quá tối, quá mệt mỏi để tiếp tục. Nhưng hãy nhớ, Joshua đã không lùi bước. Ông đã dám ngước nhìn lên và nói điều không ai dám nói. Và Chúa đã làm điều không ai nghĩ có thể xảy ra. Có lẽ, trong cuộc đời bạn, cũng sẽ có một ngày như thế. Một ngày mà thời gian ngừng lại. Không phải vì vũ trụ đổi thay, mà vì bạn đã tìm thấy sức mạnh trong đức tin. Khi con người cầu nguyện và trời đáp lời, chiêm nghiệm thần học về phép lạ mặt trời đứng yên. Có những khoảnh khắc trong Kinh Thánh khiến trái tim người đọc dừng lại. Không phải vì sự kỳ vĩ của phép lạ, mà bởi câu hỏi sâu xa mà nó đặt ra cho tâm linh, làm sao một con người, nhỏ bé giữa vũ trụ, có thể cất tiếng khiến cả trời đất đổi thay. Phép lạ mặt trời đứng yên không chỉ là một ghi chép lịch sử hay hiện tượng thiên nhiên. Nó là bản giao hưởng thiêng liêng giữa đức tin và quyền năng, giữa lời cầu xin của con người và sự đáp lời của Thiên Chúa. Để hiểu được chiều sâu của phép lạ này, ta không thể chỉ nhìn bằng đôi mắt lý trí, mà cần mở lòng ra để chiêm nghiệm với đôi mắt của tâm linh. Thiên Chúa, đấng vượt lên trên thời gian và không gian trong thế giới cổ đại, nơi mọi sự đều quy về trật tự thiên nhiên. Mặt trời mọc rồi lặn, trăng tròn rồi khuyết, con người đã học cách sống thuận theo chu kỳ ấy. Thời gian, với họ, là dòng chảy không thể nghịch. Không ai dám nghĩ mình có thể chạm tay vào nhịp đập của vũ trụ. Nhưng trong phép lạ này,
Thiên Chúa không chỉ bẻ cong thời gian, Ngài đình chỉ cả chuyển động của các thiên thể, điều mà không một thần linh giả mạo nào trong các nền văn hóa ngoại giáo từng dám tuyên bố có thể làm. Ngài không bị ràng buộc bởi thời gian. Vì Ngài tạo ra thời gian, Ngài không lệ thuộc vào ánh sáng. Vì Ngài là nguồn sáng đầu tiên, từ thuở sáng thế, khi Ngài phán, hãy có ánh sáng. Phép lạ mặt trời đứng yên là lời khẳng định dứt khoát của Kinh Thánh rằng Đức Chúa Trời không bị giới hạn bởi quy luật tự nhiên. Ngài là đấng tạo ra và có thể uốn nắn nó tùy ý, vì tình yêu và kế hoạch của Ngài. Đức tin của con người, dám cầu xin điều không tưởng. Giô-suê không phải một nhà tiên tri. Ông không thường xuyên nghe tiếng Chúa như Môi-se. Ông là chiến binh, là người của hành động. Nhưng khi đứng trước giới hạn của con người, khi thời gian không đủ, ánh sáng sắp tắt và chiến thắng chưa hoàn tất, ông đã không đầu hàng. Ông không xin thêm quân, không than phiền vì trời tối. Ông không sợ bị cho là điên rồ khi ngước nhìn mặt trời mà nói, hãy dừng lại. Ông chỉ tin rằng nếu điều ấy là cần thiết cho mục đích của Thiên Chúa, thì điều đó có thể xảy ra. Và chính đức tin ấy, đơn sơ mà mạnh mẽ, đã đánh thức quyền năng thiên thượng. Điều khiến phép lạ trở nên vĩ đại không chỉ là sự đình chỉ vũ trụ, mà là niềm tin can đảm của một con người dám xin điều không thể. Trong cuộc sống, ta thường cầu nguyện trong khuôn khổ xin điều hợp lý, điều vừa phải, điều thực tế. Nhưng nếu lòng ta thật sự tin, nếu mục đích ta trọn vẹn cho điều đúng, liệu ta có dám ngước lên và xin? Lạy Chúa, xin làm điều không thể, nếu điều đó mang lại công lý, sự sống và vinh hiển cho Ngài. Trận chiến không chỉ là vật lý, mà là cuộc chiến linh hồn. Trận chiến tại Gibeon không chỉ là chiến tranh của gươm giáo. Đó là biểu tượng cho những trận chiến nội tâm, nơi cái thiện và cái ác đan xen, nơi ánh sáng và bóng tối tranh giành từng khoảnh khắc. Giô-suê chiến đấu không chỉ vì vùng đất. Ông chiến đấu để giữ lời hứa, để bảo vệ dân công chính, để thực thi ý muốn của Thiên Chúa. Phép lạ xảy ra không phải vì Giô-suê muốn chiến thắng cho cá nhân, mà vì ông đang bước đi trong một sứ mệnh thánh, nơi mỗi bước chân ông đều được soi sáng bởi lòng trung tín. Khi Chúa khiến mặt trời đứng yên, Ngài như đang nói, ta sẽ không để bóng tối ngăn cản con khi con đang hành động vì ánh sáng. Khi Chúa lắng nghe lời cầu nguyện của loài người, câu nói rung động trong đoạn kinh thánh này là, chưa hề có một ngày nào giống như ngày đó, trước hay sau, khi Chúa nghe theo tiếng một người, vì Chúa chiến đấu cho Israel. Thiên Chúa nghe tiếng người, và không chỉ nghe, Ngài làm theo. Người ta thường hình dung Chúa là đấng ra lệnh, còn con người chỉ vâng phục. Nhưng trong khoảnh khắc thiêng liêng ấy, Chúa lại nghe lời cầu xin của con người và đáp lại bằng phép lạ. Đây là biểu hiện sâu sắc nhất của mối tương giao giữa đấng tạo hóa và con người, không phải sự phục tùng vô hồn, mà là một tình yêu tương tác, một niềm tin được đáp trả, một lời cầu nguyện chạm tới vĩnh hằng. Huyền nhiệm biểu tượng trong phép lạ Gibeon. Khi ta đọc đến dòng kinh thánh nơi Giô-suê ngước nhìn trời và nói, hỡi mặt trời, hãy dừng lại trên Gibeon. Hỡi mặt trăng, trên trũng Ajalon, có lẽ trong lòng mỗi người đều trào lên một cảm giác vừa kinh ngạc, vừa thiêng liêng, vừa xa xăm như ánh sao giữa màn đêm. Phải chăng đây chỉ là một ghi chép lịch sử? Hay đằng sau từng từ, từng hình ảnh ấy, ẩn giấu một tầng biểu tượng sâu sắc nơi phép lạ không chỉ xảy ra ngoài trời, mà diễn ra bên trong linh hồn của những ai lắng nghe. Hãy cùng lặng lại một chút như mặt trời đã từng để đi vào thế giới của biểu tượng học và huyền học, nơi mặt trăng không chỉ là ánh sáng ban đêm, mà là tiếng nói của vô thức. Nơi ánh sáng không chỉ là ánh nắng, mà là sự thật, sự sống và lời mặc khải. Mặt trời, ánh sáng của sự thật và công lý thần linh. Trong hầu hết các nền văn hóa cổ đại, mặt trời luôn là biểu tượng của thần thánh, của chân lý, của quyền năng thiêng liêng. Nó đại diện cho ánh sáng công chính, nơi không gì có thể ẩn mình dưới sự soi tỏ của nó. Trong Kinh Thánh, mặt trời cũng được ví như chính Đức Chúa Trời, vì Đức Giê-hô-va là mặt trời và là cái khiên. Thi Thiên 84:11, khi mặt trời dừng lại trên Gibeon, đó không chỉ là ánh sáng vật lý bị đình trệ, đó là ánh sáng công lý được kéo dài, để hoàn tất sứ mạng chính nghĩa của dân sự Chúa. Phải chăng điều đó đang nói với ta rằng, khi bạn bước đi trong ánh sáng của chân lý, thì chính ánh sáng sẽ ở lại với bạn lâu hơn bình thường, đủ lâu để bạn hoàn thành điều được giao. Mặt trăng, hình ảnh của cảm xúc, vô thức, bóng tối bên trong. Mặt trăng, trong biểu tượng học, thường đối lập với mặt trời. Nó không tự phát sáng, mà phản chiếu. Nó không rực rỡ, mà âm thầm. Nó không chiếu ngày, mà ngự trị đêm. Trong thần học và tâm linh, mặt trăng đại diện cho tâm hồn sâu thẳm, cho những gì ẩn giấu bên trong, nỗi sợ, linh cảm, giấc mơ và sự dao động của cảm xúc con người. Khi Giô-suê kêu gọi cả mặt trăng cũng đứng yên, ông không chỉ khiến ánh sáng ở lại, mà khiến bóng tối không lan đến. Ông giữ vững ánh sáng của ngày, ngăn tâm thức xa vào đêm tối tinh thần nơi sợ hãi, nghi ngờ và bối rối thường tìm đường trỗi dậy. Đó là một hành động của tâm linh kiên định. Khi bạn đang làm điều đúng, bạn không cho phép bóng tối trong chính mình trỗi dậy. Bạn bảo nó, hãy đứng yên, ta còn việc phải làm trong ánh sáng.
Thời gian bị bẻ cong, linh hồn bước vào khoảnh khắc vĩnh hằng thời gian, đối với con người là dòng chảy một chiều, không thể ngừng, không thể quay lại. Nhưng trong truyền thống thần bí, có những khoảnh khắc được gọi là Kairos, thời gian thiêng liêng. Thời gian mà thiên thượng can thiệp vào lịch sử, làm gián đoạn thời gian tuyến tính, Chronos. Khi mặt trời và mặt trăng đứng yên, một khe hở đã mở ra giữa hai thế giới. Con người không còn bị cuốn theo guồng quay định mệnh. Họ bước vào một thời khắc ngoài quy luật, nơi họ tự do lựa chọn, tự do chiến đấu và được bao phủ bởi thời gian thiêng. Đó không chỉ là phép lạ ngoài vũ trụ, mà là phép lạ trong tâm hồn. Khi con người bước vào sự hợp nhất với thiên ý, thời gian trần thế trở nên lặng lẽ, nhường chỗ cho ý Chúa được hoàn tất. Trận chiến linh thiêng, biểu tượng cho nội tâm con người, trận chiến ở Gibeon là hình ảnh thu nhỏ của trận chiến bên trong mỗi linh hồn. Kẻ thù không chỉ là Ammon, mà là những gì cản trở ta tiến đến mục đích thiêng liêng, nỗi sợ chạy trốn trong hoàng hôn, nghi ngờ ẩn mình trong núi tối, giới hạn tưởng như không thể vượt, ánh sáng bị rút ngắn tượng trưng cho thời gian và sức lực cạn kiệt, khiến ta có nguy cơ bỏ cuộc giữa chừng. Nhưng khi ánh sáng được kéo dài, khi Chúa giữ cho mặt trời không lặn, trong lòng ta thì mọi điều chưa trọn vẹn đều có thể trở nên hoàn tất. Đó là lời hứa ẩn sâu trong biểu tượng. Nếu con hành động vì ánh sáng, thì ánh sáng sẽ không lìa xa con cho đến khi con hoàn tất sứ mệnh. Hãy nhìn vào chính mình, phép lạ biểu tượng trong thời đại hôm nay. Có lẽ bạn sẽ không bao giờ thấy mặt trời ngừng chuyển động, nhưng bạn có thể cảm nhận trong tâm linh những lúc thời gian dường như đứng yên. Khi bạn tập trung vào điều đúng, khi bạn yêu thương không điều kiện, khi bạn đứng lên vì sự thật, khi bạn tha thứ, khi bạn cầu nguyện mà không biết Chúa có nghe không, và vẫn tiếp tục cầu nguyện, khi bạn bảo bóng tối trong lòng, đừng trỗi dậy, hôm nay, ta còn việc phải làm cho ánh sáng. Đó là lúc mặt trời trong lòng bạn đứng yên, và dù không ai thấy được bằng mắt, vũ trụ vẫn đáp lại bằng sự tĩnh lặng thiêng liêng. Khi khoa học dừng lại trước phép lạ, tranh luận về điều không thể, có những điều, khi đọc bằng lý trí, ta thấy phi lý, nhưng khi lắng nghe bằng trái tim, ta lại cảm được hơi thở của vĩnh cửu đang lặng lẽ trôi qua từng câu chữ. Phép lạ mặt trời đứng yên trong sách Giô-suê là một trong những câu chuyện như vậy. Nó chia loài người ra làm hai, những người tìm lời giải và những người tìm ý nghĩa. Ở giữa đó là những linh hồn tự hỏi, nếu điều này đã xảy ra thật thì sao? Nếu không, thì vì sao nó vẫn còn sống động trong tim ta đến hôm nay? Lý trí đặt câu hỏi, có thật mặt trời từng đứng yên? Từ góc nhìn khoa học hiện đại, điều Giô-suê mô tả là một nghịch lý vũ trụ. Mặt trời không chuyển động quanh trái đất, chính trái đất quay, tạo ra ảo ảnh ngày và đêm. Vì vậy, nếu mặt trời đứng yên nghĩa là trái đất phải dừng lại đột ngột, điều mà, theo định luật vật lý, sẽ gây ra thảm họa toàn cầu, động đất, sóng thần, mọi vật thể bay khỏi mặt đất do quán tính. Liệu có thể nào một sự kiện vật lý như vậy xảy ra và không để lại dấu vết gì? Và như vậy, các nhà khoa học, thần học và khảo cổ học đã đặt ra nhiều giả thuyết trong hàng thế kỷ để cố gắng cân bằng điều không thể tin với điều không thể phủ nhận. Giả thuyết thiên văn, khi ánh sáng bị kéo dài, một số học giả cho rằng, thay vì hiểu theo nghĩa đen, phép lạ có thể là một hiện tượng ánh sáng hiếm hoi, chẳng hạn như khúc xạ khí quyển, khiến mặt trời dường như treo lâu hơn trên đường chân trời. Nhật thực hoặc nguyệt thực kết hợp với điều kiện thời tiết khiến ánh sáng mờ ảo, kéo dài bất thường. Thậm chí, có người cho rằng một thiên thể lạ, sao chổi, hành tinh hoặc vật thể không xác định đã làm chậm sự thay đổi ánh sáng. Tất cả những giả thuyết đó đều cố gắng giữ phép lạ trong khuôn khổ tự nhiên, nhưng điều lạ lùng là, dù có lý, chúng không làm phép lạ bớt lạ. Vì nếu những hiện tượng ấy xảy ra đúng lúc Giô-suê cầu xin, thì chẳng phải đó vẫn là sự an bài kỳ diệu đến mức ngẫu nhiên không thể giải thích. Đôi khi, sự trùng hợp quá hoàn hảo cũng là một hình thức của thần thánh. Lịch sử cổ đại, những văn bản ngoài Kinh Thánh, có lẽ điều hấp dẫn nhất là phép lạ này không chỉ được nhắc đến trong Kinh Thánh. Một số nhà nghiên cứu từng trích dẫn văn bản cổ Babylon và Ai Cập nói đến ngày dài bất thường, bóng tối kéo dài hoặc mặt trời đứng yên không lặn. Một trong những dẫn chứng gây tranh cãi là bản ghi chép cổ của người Trung Hoa, từng nói đến một ngày mà mặt trời không lặn trong nhiều giờ liền. Một văn bản Inca cổ cũng kể về mặt trời biến mất rồi lại trở lại sau thời gian dài không rõ. Liệu đây chỉ là hiện tượng thời tiết, hay là dư âm của cùng một sự kiện, nhìn từ những góc khác nhau của thế giới? Dù chưa được khẳng định hoàn toàn, nhưng sự xuất hiện của các ghi chép ấy như những giọt nước rơi vào mặt hồ im lặng của nghi ngờ, khiến lòng người xao động. Hiểu theo biểu tượng, khi phép lạ là ẩn dụ tâm linh. Và rồi có một cách nhìn khác, không cố gắng chứng minh, cũng không phủ nhận. Đó là cách của biểu tượng học, của huyền nhiệm, của ngôn ngữ tâm linh. Theo cách nhìn này, mặt trời đứng yên không cần phải xảy ra vật lý. Nó xảy ra trong trải nghiệm của cộng đồng tín hữu, trong cảm thức siêu nhiên, trong thời gian thiêng liêng mà lý trí không thể đo đếm. Nhiều học giả Kinh Thánh hiện đại coi đây là một hình thức thơ thiên khải, nơi thực tại được kể lại bằng ngôn ngữ hình ảnh hơn là khoa học. Giống như trong giấc mơ, thời gian có thể chậm lại.
Giống như trong cơn xuất thần, ta có thể cảm nhận một khoảnh khắc dài như vô tận. Trong tâm linh, một ngày có thể trở thành một đời. Một ánh sáng có thể trở thành niềm tin vĩnh cửu. Vậy, phép lạ có thật không? Câu hỏi ấy sẽ mãi gây tranh cãi và có lẽ không cần lời kết thúc, bởi điều cốt lõi không nằm ở chỗ mặt trời có dừng lại không, mà là ở chỗ tâm trí và linh hồn ta có dám dừng lại để lắng nghe không. Khoa học cần chứng cứ, tôn giáo cần đức tin, nhưng có một điểm gặp gỡ giữa hai điều đó, nơi ta không cần lựa chọn giữa tin và hiểu, mà ta cần lắng nghe bằng cả hai tai, tai của lý trí và tai của linh hồn. Khi mặt trời trong lòng bạn dừng lại, thông điệp tâm linh từ phép lạ Josué, có những đoạn kinh thánh không chỉ để đọc, mà để sống, không chỉ để hiểu, mà để đi vào, như đi vào một đền thờ thinh lặng, nơi từng câu chữ là một ngọn nến, và trái tim ta là người hành hương bước chân trần qua sàn đá thời gian. Phép lạ mặt trời đứng yên trong sách Josué không chỉ là một sự kiện kỳ vĩ, nó là một biểu tượng linh thiêng, là lời gọi vang vọng đến từng thế hệ, rằng khi bạn sống cho ánh sáng, khi bạn chiến đấu vì điều đúng, khi bạn dám ngước mắt lên và cầu xin điều không thể, thì trời có thể dừng lại vì bạn. Khi bạn đang ở giữa chiến trường đời, chúng ta không còn đánh trận bằng gươm giáo, nhưng mỗi ngày, mỗi linh hồn đều đang đứng giữa một Gibeon vô hình, nơi bóng tối lặng lẽ bỏ tới, và ta đang chạy đua với thời gian để hoàn tất điều phải làm. Chiến trường của bạn có thể là một gia đình đang đổ vỡ, là một công việc khiến bạn cạn kiệt, là một nội tâm hoang tàn vì mất mát, hay đơn giản là cuộc chiến để giữ được lòng mình không chai đá giữa một thế giới quá lạnh lùng. Bạn thấy thời gian không đủ, bạn thấy ánh sáng trong mình dần lịm. Bạn muốn tin, nhưng niềm tin trở nên mong manh như sợi khói. Bạn muốn cầu nguyện, nhưng lời không ra nổi khỏi môi. Nhưng chính trong khoảnh khắc ấy, thông điệp của Josué trở về, bạn không một mình. Trời đang lặng nghe. Khi bạn dám cầu xin, điều kỳ lạ xảy ra. Josué không phải một nhà thần học. Ông không lý luận, không do dự, không đắn đo. Ông chỉ đơn giản tin rằng nếu điều đó là cần thiết cho điều thiện, thì Thiên Chúa có thể và sẽ làm điều ấy. Còn bạn thì sao? Bạn có dám ngước lên giữa lúc mọi thứ dường như chống lại bạn và thốt lên trong âm thầm, lạy Chúa, con còn chưa xong, xin giữ ánh sáng ở lại với con thêm một chút nữa thôi. Phép lạ không bắt đầu bằng một hành động vũ trụ, nó bắt đầu bằng một trái tim đủ chân thật để cầu xin. Khi bạn giữ ánh sáng trong tim mình, trong cuộc sống này, ánh sáng không luôn tỏa rạng. Sẽ có những ngày bạn thấy mình lạc lối, vấp ngã, nghi ngờ chính điều mình từng tin. Nhưng điều kỳ diệu là ánh sáng không cần quá mạnh để thắng bóng tối. Chỉ cần không tắt. Có khi phép lạ không phải là mặt trời thật sự dừng lại, mà là bạn, giữa bão tố cuộc đời, giữ được một tia sáng trong tim, không để giận dữ thắng lương thiện, không để cay đắng bóp nghẹt lòng từ bi, không để tuyệt vọng làm bạn quên rằng mình vẫn có thể cầu nguyện. Chỉ cần một tia sáng đó thôi, trời sẽ biết, trời sẽ nghe. Khi thời gian trở nên thiêng liêng, bạn từng trải qua khoảnh khắc nào mà thời gian như ngừng trôi chưa? Một cái ôm không muốn buông, một lời cầu nguyện giữa đêm khuya, khi không ai biết bạn đang khóc, một tia nắng chạm vào mắt bạn sau ngày dài tăm tối. Đó là những khoảnh khắc vĩnh hằng, nơi linh hồn bạn chạm vào điều vượt khỏi logic, vượt khỏi vật lý, vượt khỏi lý trí. Phép lạ Josué cho thấy, khi bạn sống vì điều lớn hơn chính mình, vì sự thật, tình yêu, sự sống, thì thời gian không còn là kẻ thù. Nó trở thành bạn đồng hành. Nó dừng lại để bạn có thể hoàn tất điều tốt đẹp. Và rồi, bạn trở thành phép lạ. Josué chỉ là một con người, nhưng hành động của ông chạm đến cõi trời. Bạn cũng là một con người, nhỏ bé, giới hạn, mệt mỏi. Nhưng nếu bạn sống với một trái tim thành thật, nếu bạn yêu thương mà không toan tính, nếu bạn kiên trì bước đi trong ánh sáng, thì chính bạn sẽ trở thành phép lạ mà thế giới cần. Không cần khiến mặt trời đứng yên. Chỉ cần bạn khiến một ai đó tin vào ánh sáng thêm một ngày nữa. Chỉ cần bạn dừng lại để tha thứ, để yêu thương, để lắng nghe, trong một thế giới đang vội vã đi qua nhau. Kết thúc, hay là khởi đầu, phép lạ Josué có thể đã xảy ra, hoặc không, nhưng điều chắc chắn là nó đang xảy ra mỗi ngày, trong lòng những ai còn tin rằng ánh sáng vẫn mạnh hơn bóng tối, tình yêu vẫn mạnh hơn sợ hãi, cầu nguyện vẫn chạm được đến trời. Nếu hôm nay bạn đang trong trận chiến, nếu bạn cảm thấy thời gian sắp hết, nếu bạn thấy mình lạc lõng giữa cơn lốc của cuộc đời, hãy nhớ lấy điều này, hãy ngước nhìn, hãy cầu xin, hãy giữ ánh sáng trong lòng, và có thể, mặt trời sẽ không lặn vội. Chỉ để cho bạn có thêm một ngày để hoàn tất điều đúng đắn.